สุดท้ายบางคนต้องเอาคนนี้ทั้งนี้ว่ามาจูบที่มีอาคารลิซุนเฮียมรองกันหายบาทเน่จังบ่ต้องบานช่วยตัวน้องอ่ะฮะตังทมnè chị ski mối ơi chơi ê tuần nào chơi mấy con sải nè cái chị ski mối lão chụp của pool ski lư hot cho vậy lô sa sim khác đấy hộ chính anh như thế con trọ công phu 88 mét đi liên pronang gỗ khát đồng bọn tia villa thích hơi thả bao thích thầm mà lợn mà sân cái lóc mong ấy mà em đấy nè người chanh mấy khổ ấy nè còn lên chi ski thực là đang mồm ăn vô cho nó lại ly từng món nữa hello chưa rồi lại ly từng món nữa hả? Ở gì đấy? Không bay vậy? Để bị quan hôm ớt. Còn còn được nữa. Hello.
ទីលានបណ្ណាំងឡានប្រវែង500ម៉ែត្រនឹង500ម៉ែត្រនេះពេចបាត់สภาพល្អហើយតំបន់អេកូឡូស៊ីដែលខ្ញុំមិនដែលបានចូល